Triệu Lệ Dĩnh cùng con trai hát biểu diễn trên sân khấu, khiến cả khán đài bùng nổ với giọng hát truyền cảm, sâu nắng. Triệu Lệ Dĩnh và con trai khoảnh khắc vàng trên sân khấu. Trong làng giải trí Hoa ngữ vốn luôn ồn ào, hiếm khi nào khán giả lại được chứng kiến một khoảnh khắc vừa bất ngờ vừa chan chứa xúc động đến vậy. Đêm hôm ấy, tại một đại nhạc hội lớn với hàng chục nghìn khán giả và hàng triệu lượt theo dõi trực tuyến, Triệu Lệ Dĩnh đã khiến cả khán đài vỡ òa, không chỉ bởi màn xuất hiện rạng rỡ, duyên dáng trong chiếc váy trắng tinh khôi, mà còn bởi sự đồng hành đặc biệt. Cậu con trai nhỏ bé nhưng đầy nghị lực của cô lần đầu tiên bước lên sân khấu cùng mẹ cất cao tiếng hát. Chính khoảnh khắc đó đã làm nên một trong những ký ức khó quên nhất trong sự nghiệp của Triệu Lệ Dĩnh, và cũng trở thành một dấu mốc đặc biệt trong lòng khán giả. Sân khấu rực rỡ ánh đèn, người dẫn chương trình vừa dứt lời giới thiệu, xin mời nghệ sĩ Triệu Lệ Dĩnh với một bất ngờ đặc biệt dành cho quý vị khán giả, thì từ cánh gà, Triệu Lệ Dĩnh bước ra, nụ cười dịu dàng, dáng vẻ tự tin. Cô vốn đã quen với ánh đèn và sân khấu, nhưng điều khiến mọi người nghẹn ngào chính là bàn tay nhỏ bé nắm chặt lấy tay cô con trai Hướng Tường. Cậu bé trong bộ vest đen vừa vặn, đôi mắt sáng long lanh, vừa hồi hộp vừa háo hức. Khán giả gần như không tin vào mắt mình, làn sóng vỗ tay, reo hò vang lên. Ai cũng hiểu, đây không phải một tiết mục bình thường mà là sự kết hợp thiêng liêng của tình mẫu tử. Nhạc vang lên, giai điệu bài hát, người mẹ và dòng thời gian, một ca khúc được phối lại riêng cho đêm diễn. Bắt đầu, Triệu Lệ Dĩnh cất giọng đầu tiên. Giọng hát của cô vốn không chuyên nghiệp như ca sĩ, nhưng lại chan chứa tình cảm, ngọt ngào và đầy sức truyền cảm. Ngay sau đó, Hướng Tường cất giọng trong trẻo, hồn nhiên. Âm sắc non nớt của một đứa trẻ lại hòa quyện tuyệt vời với giọng mẹ, tạo nên một bản song ca đặc biệt đến mức làm cả khán phòng lặng đi. Mẹ ơi, con sẽ nắm tay mẹ, dù năm tháng có đổi thay, con vẫn bên mẹ suốt đời. Những ca từ đơn giản ấy, qua giọng hát ngây thơ và truyền cảm của Hướng Tường, bỗng trở nên thiêng liêng. Khán giả không còn ngồi yên được nữa, có người đã rơi lệ ngay từ câu đầu tiên. Cao trào cảm xúc tiếng hát làm bùng nổ hội trường. Đến đoạn cao trào, Triệu Lệ Dĩnh và con trai nắm tay nhau thật chặt, cùng hòa giọng. Con là mặt trời, là hy vọng trong cuộc đời mẹ. Mẹ là bầu trời, là đôi cánh che chở cho con. Tiếng hát vang lên đầy nội lực, lan tỏa khắp khán phòng. Ánh đèn sân khấu đồng loạt chuyển sang sắc vàng rực rỡ, tựa như ánh nắng mùa xuân bao phủ cả hội trường. Hàng nghìn khán giả đứng bật dậy, vỗ tay rầm rầm theo nhịp nhạc. Có người còn hét lên, Dĩnh bảo cố lên, Hướng Tường cố lên. Không khí lúc ấy không chỉ bùng nổ mà còn như một lễ hội của tình yêu thương. Triệu Lệ Dĩnh rơi nước mắt, Hướng Tường ôm chặt mẹ. Khi bài hát kết thúc, cả sân khấu vang dội tiếng reo hò, tiếng vỗ tay không ngớt. Triệu Lệ Dĩnh không kìm được xúc động, những giọt nước mắt long lanh rơi xuống. Hướng Tường, tuy còn nhỏ, nhưng đã ôm chặt lấy mẹ và nói vào micro, mẹ đừng khóc, con yêu mẹ. Khoảnh khắc ấy đã khiến hàng nghìn con tim vỡ òa, mọi ánh mắt đều đổ dồn vào hai mẹ con, hình ảnh giản dị nhưng quá đỗi thiêng liêng. Phản ứng của Phùng Thiệu Phong trên hàng ghế khán giả, người ta nhận ra Phùng Thiệu Phong cũng có mặt. Anh ngồi lặng lẽ, ánh mắt không rời sân khấu. Khi con trai cất giọng hát, anh đưa tay lau vội khóe mắt. Một phóng viên đã bắt gặp anh thì thầm, con trai tôi hát hay quá, nó giống Dĩnh vô cùng. Khoảnh khắc ấy, người ta thấy trong mắt Phùng Thiệu Phong vừa có niềm tự hào, vừa có sự tiếc nuối. Bởi lẽ, dù hai người đã ly hôn, nhưng tình cảm dành cho con trai và cả những ký ức ngọt ngào với Triệu Lệ Dĩnh vẫn còn nguyên vẹn. Khán giả và truyền thông bùng nổ. Ngay sau đêm diễn, mạng xã hội tràn ngập clip ghi lại màn song ca của hai mẹ con. Hashtag thằng Triệu Lệ Dĩnh cùng con chơi hát leo lên top 1 tìm kiếm chỉ sau vài giờ. Fan hâm mộ không ngừng bình luận, đây là sân khấu cảm động nhất tôi từng xem. Hướng Tường thừa hưởng giọng truyền cảm của mẹ rồi, tương lai chắc chắn sẽ tỏa sáng. Không cần lời hoa mỹ, chỉ cần tình mẹ con thôi cũng đủ làm rung động cả khán phòng. Nhiều nhà báo còn viết rằng, khoảnh khắc này đã chứng minh Triệu Lệ Dĩnh không chỉ là một ngôi sao, mà còn là một người mẹ tuyệt vời, dám chia sẻ hạnh phúc riêng tư với khán giả. Dư âm để lại một chương mới trong trái tim người hâm mộ. Đêm diễn khép lại, nhưng dư âm thì còn mãi. Hình ảnh Triệu Lệ Dĩnh cùng con trai hát vang trên sân khấu đã khắc sâu trong lòng khán giả. Nó không chỉ là một tiết mục biểu diễn, mà là một bản tình ca của tình mẫu tử, của gia đình, của sự gắn kết vượt qua mọi sóng gió. Đối với Triệu Lệ Dĩnh, đây có lẽ là giây phút hạnh phúc và tự hào nhất. Đối với Hướng Tường, đó sẽ là ký ức tuổi thơ không bao giờ phai nhạt. Và đối với Phùng Thiệu Phong, đây là niềm kiêu hãnh nhưng cũng đầy suy tư, bởi anh hiểu tình cảm gia đình vẫn luôn là sợi dây ràng buộc bền chặt nhất. Khán giả ra về mà lòng vẫn còn bồi hồi. Ai cũng tin rằng khoảnh khắc ấy sẽ đi vào lịch sử showbiz Hoa ngữ như một dấu son khó phai, nơi một nữ minh tinh và cậu con trai bé nhỏ cùng nhau hát, cùng nhau tỏa sáng bằng chính tình yêu thương giản dị nhưng sâu sắc. Khoảnh khắc Triệu Lệ Dĩnh nắm tay con trai tiến lại gần mép sân khấu, ánh sáng dịu dàng chiếu xuống hai mẹ con,
cả khán đài bỗng lặng đi trong vài giây. Nụ cười hiền hòa của cô, kết hợp với đôi mắt tròn xoe đầy tò mò của cậu bé, tạo nên một hình ảnh ấm áp chưa từng thấy. Rồi khi giai điệu ca khúc thứ hai cất lên, lần này không chỉ có sự dìu dắt của mẹ, mà cậu bé còn tự tin cất tiếng hát, giọng hát non nớt, trong trẻo ấy vang lên, hòa quyện cùng chất giọng ngọt ngào, dày dặn của Triệu Lệ Dĩnh, như hai dòng suối nhỏ hòa thành một khúc nhạc chan chứa tình yêu. Khán giả bên dưới không ngừng hò reo, có người còn rơi lệ vì xúc động. Họ nói rằng, đã lâu lắm rồi mới chứng kiến một khung cảnh vừa hồn nhiên vừa sâu lắng đến vậy, nơi âm nhạc không chỉ để biểu diễn, mà còn để kể một câu chuyện tình thân. Trong giây phút cao trào, Triệu Lệ Dĩnh khẽ cúi xuống, ôm con trai vào lòng khi cậu hát xong một đoạn, đứa trẻ ôm lấy cổ mẹ, áp mặt vào vai cô, như thể tìm được chỗ dựa an toàn nhất. Máy quay lập tức bắt chọn cảnh này, và chỉ vài phút sau, những bức hình, đoạn clip đã tràn ngập mạng xã hội, cư dân mạng bùng nổ bình luận cậu bé giống mẹ như đúc, từ đôi mắt đến nụ cười, giọng hát của hai mẹ con khiến mình nổi da gà, thật sự quá tuyệt vời, chưa bao giờ thấy Triệu Lệ Dĩnh hạnh phúc đến vậy. Ánh mắt cô ấy tràn ngập tình yêu, điều đặc biệt là trong khán phòng hôm ấy, có rất nhiều nghệ sĩ, đồng nghiệp thân thiết của Triệu Lệ Dĩnh, ai cũng mỉm cười, tán thưởng màn trình diễn hiếm có này. Một số đạo diễn còn khẳng định rằng, nếu sau này cậu bé có bước chân vào nghệ thuật, chắc chắn sẽ là ngôi sao được kỳ vọng nhất. Kết thúc bài hát, Triệu Lệ Dĩnh và con trai cùng cúi chào khán giả. Tiếng vỗ tay vang dội như muốn xé toang không gian, hàng ngàn chiếc điện thoại giơ cao ghi lại khoảnh khắc ấy. Triệu Lệ Dĩnh khẽ nói vào micro, giọng nghẹn ngào nhưng đầy kiêu hãnh, cảm ơn mọi người đã dành tình yêu cho hai mẹ con tôi. Hôm nay, đây không chỉ là một buổi biểu diễn, mà còn là kỷ niệm đáng nhớ trong cuộc đời tôi. Khán giả lại hô vang tên cô và con trai, biến sân khấu thành biển cảm xúc. Đêm hôm đó, cả cộng đồng mạng gần như vỡ òa, từ những diễn đàn nhỏ, trang fanpage, cho đến các trang báo lớn, đầu đầu cũng xuất hiện dòng tít, Triệu Lệ Dĩnh cùng con trai gây bão sân khấu. Khán giả ngỡ như đang xem một câu chuyện cổ tích giữa đời thường, trong khi khán đài vẫn còn vang vọng tiếng reo hò và những tràng pháo tay. Ở một góc khán phòng, ánh mắt của Phùng Thiệu Phong không rời khỏi sân khấu. Anh lặng lẽ theo dõi từng động tác, từng ánh nhìn đầy trìu mến của Triệu Lệ Dĩnh dành cho con trai. Khi cậu bé ngẩng đầu, đôi mắt sáng lấp lánh, cất tiếng hát non nớt hòa cùng giọng ca dịu dàng của mẹ, trái tim Phùng Thiệu Phong như thắt lại. Anh đã từng nhiều lần nghe con trai cười, nghe con gọi ba trong những buổi tối bình yên ở nhà, nhưng khi được nghe tiếng hát của con hòa quyện với giọng hát của Triệu Lệ Dĩnh trước hàng nghìn người, anh nhận ra rằng đứa trẻ này không chỉ mang trong mình huyết thống của anh, mà còn thừa hưởng trọn vẹn sự tinh tế, tình cảm và sức hút từ mẹ. Một thoáng, ký ức ngọt ngào ùa về những ngày đầu hai người cùng nhau quay phim Minh Lan chuyện, khi ánh mắt của Triệu Lệ Dĩnh còn trong trẻo, khi Phùng Thiệu Phong chưa từng nghĩ rằng họ sẽ có một đứa con đáng yêu như hôm nay. Những giây phút ấy giờ đây tái hiện trên sân khấu, khiến lòng anh vừa xúc động vừa nuối tiếc. Phùng Thiệu Phong nắm chặt bàn tay đặt trên đầu gối, anh cố kìm nén cảm xúc, nhưng khóe mắt lại đỏ hoe. Lúc Triệu Lệ Dĩnh ôm con trai vào lòng, anh biết rằng dẫu khoảng cách giữa hai người có xa đến đâu, sợi dây liên kết máu thịt này vẫn mãi mãi giữ họ lại gần nhau. Báo chí ngay lập tức ghi lại phản ứng của anh. Một tờ tin giải trí đã viết khoảnh khắc Phùng Thiệu Phong lặng lẽ lau nước mắt khi Triệu Lệ Dĩnh và con trai cùng hát trên sân khấu, đã khiến người hâm mộ nghẹn ngào. Anh không cần nói một lời, nhưng ánh mắt đầy tình cảm của anh đã thay cho vạn điều muốn nói. Sau buổi diễn, khi khán giả dần rời đi, hậu trường ngập tràn hoa và quà tặng. Triệu Lệ Dĩnh vẫn chưa thay trang phục biểu diễn, cô ngồi cúi xuống lau mồ hôi cho con trai. Bất ngờ, Phùng Thiệu Phong bước vào, anh không nói gì nhiều, chỉ nhẹ nhàng đặt tay lên vai con, rồi nhìn Triệu Lệ Dĩnh với ánh mắt sâu thẳm. Con hát hay lắm, ba rất tự hào, anh khẽ nói, rồi cúi xuống xoa đầu cậu bé. Đứa trẻ hồn nhiên cười vang, đôi mắt sáng long lanh. Triệu Lệ Dĩnh thoáng khựng lại, dường như không ngờ anh sẽ xuất hiện, nhưng rồi cô cũng mỉm cười, nụ cười hiền hậu, nhẹ nhàng như bao năm về trước. Không khí trong căn phòng nhỏ ấy bỗng trở nên ấm áp đến lạ, không còn là những ồn ào của sân khấu ngoài kia, không còn ánh đèn rực rỡ, chỉ còn lại ba con người một gia đình với những sợi dây tình cảm bền chặt, dẫu có trải qua bao thăng trầm vẫn chẳng thể cắt lìa.